Welcome to English at the Movies, American Classics. Welcome to English at the Movies, American Classics. Xin chào các bạn đến với lại những cái bộ phim tiếng Anh cổ điển của người Mỹ. Where we teach you American English heard at the movies. Where we teach you American English heard at the movies. Nơi đây chúng tôi sẽ dạy cho các bạn những cái cụm từ tiếng Anh của người Mỹ mà bạn được nghe ở những cái bộ phim. Jaws from 1975. Jaws from 1975. Jaws từ năm 1975. Is considered to be an exciting movie. Is considered to be an exciting movie. Thì được xem như là một cái bộ phim thú vị. It tells the story of a town frightened by a shark. It tells the story of a town frightened by a shark. Nó nói về một cái câu chuyện về một cái thị trấn sợ hãi bởi một con cá mập. The animal repeatedly attacks and kills swimmers. The animals repeatedly attacks and kills swimmers. Thì cái con động vật này nó tấn công và giết liên tục lặp đi lặp lại những cái người bơi lội. Three men make a plan to capture the shark. Three men make a plan to capture the shark. Ba người đàn ông này mới lập ra một cái kế hoạch để mà bắt cái con cá mập. Using a boat filled with tools. Using a boat filled with tools. Sử dụng một cái con tàu lắp đầy với những cái dụng cụ. One of the men tries to get the shark's attention. One of the men tries to get the shark's attention. Một trong những người đàn ông này cố gắng để có được cái sự chú ý của con cá mập. By throwing food into the sea. By throwing food into the sea. Bằng cách là ném những cái thức ăn này xuống biển. Listen for the word. Listen for the words. Lắng nghe cái cụm từ. You're going to need a bigger boat. You're going to need a bigger boat. Cái vấn đề đó nó lớn hơn là bạn tưởng tượng. You're going to need a bigger boat. Cái vấn đề á, nó lớn hơn bạn tưởng tượng đó. Shut off that engine. Shut off the engine. Nào tắt máy đi. What do you think? What do you think? Bạn nghĩ như thế nào? You're going to need a bigger boat. You're going to need a bigger boat. Means, is it, the problem is larger than imagined. The problem is larger than imagined. Cái vấn đề nó lớn hơn là bạn tưởng tượng. Or, the problem can be solved with a bigger boat. The problem can be solved with a bigger boat. Cái vấn đề đó nó có thể giải quyết với một cái tàu lớn. Listen again. Listen again. You're going to need a bigger boat. Shut off that engine. Shut off the engine. You're going to need a bigger boat. You're going to need a bigger boat. Means the problem is larger than imagined. Means the problem is larger than imagined. Cái vấn đề nó lớn hơn bạn tưởng tượng. People use the phrase. People use the phrase. Mọi người sử dụng cái cụm này. When a situation seems impossible. When a situation seems impossible. Khi mà một cái tình huống nó dường như không thể. Too large or too difficult to overcome. Too large or too difficult to overcome. Nó quá lớn hoặc là quá khó để mà vượt qua. And that's English at the movies. And that's English at the movies. Và nó là tiếng Anh ở những bộ phim. Yes. I'm Dorothy Gundy.